chào quý vị khán giả. Mở đầu chương trình Thời trang và cuộc sống hôm nay, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu thêm đôi chút thông tin về lễ Giáng sinh. Lễ Giáng sinh được tính từ ngày 25 tháng 12 năm 345. Giáng sinh có nghĩa là sinh ra đời, một ngày để thế giới nhớ về những điều tốt đẹp trong cuộc sống, một ngày để trẻ con được nhận quà bánh và những lời chúc tốt đẹp. Ngày nay, những biểu tượng cho Giáng sinh cũng trở nên phong phú, hiện đại hơn và đi vào mọi ngõ ngách của cuộc sống. Các cửa hiệu thời trang trên thế giới cũng tranh thủ dịp này để thiết kế góc trưng bày cửa hàng, sao cho ấn tượng và độc đáo. Và cũng là thời điểm để đưa ra những thông điệp giá trị ẩn trong mỗi tác phẩm nghệ thuật khiến người ta nhớ mãi. Trong phần tư vấn hôm nay, chúng ta sẽ làm quen với hai chị em Ngọc Diệp và Khánh Linh, hai cô gái đến từ Hà Nội. Phố Hàng Mã những ngày đầu tháng 12 đã ngập tràn những đồ vật xinh xắn dành cho trang trí nhà cửa. Quà tặng mà chương trình dành cho hai cô gái ngày hôm nay sẽ là một hình ảnh mới hiện đại, thời trang dành cho những ngày lễ đặc biệt như tối hôm nay hoặc những ngày lễ sắp tới. Xin chào quý vị khán giả của chương trình Thời trang và cuộc sống. Tên tôi là Nguyễn Ngọc Diệp, hiện tôi 25 tuổi và hiện nay tôi đang làm cán bộ truyền thông tại công ty cổ phần công ty FPT. Xin chào quý vị khán giả của chương trình Thời trang và cuộc sống. Tôi tên là Nguyễn Khánh Linh và hiện đang là học sinh. Năm nay tôi 17 tuổi. Nhân dịp Noel này thì tôi có một cái dự định là cùng với chị Diệp đến Hàng Mã và chọn mua một số đồ trang trí cho gia đình mình. Khánh Linh và Ngọc Diệp đều còn trẻ. Họ là những cô gái năng động và rất quan tâm đến hình ảnh của mình. Bởi vậy họ không hài lòng với phong cách hiện tại đơn giản và chưa có nét đột phá cuốn hút. Không chỉ là một dịp để hai chị em có thể gặp gỡ và trò chuyện tâm sự với nhau, còn là một buổi mà chúng tôi có thể cùng nhau dạo phố, nắm lại những cái kỷ niệm từ hồi bé của chúng tôi khi mà cùng bố mẹ đến Hàng Mã và chọn những cái món quà xinh xắn để trang trí cho gia đình của mình. Noel này thì tôi mong muốn sẽ có một phong cách mới, trẻ trung hơn và một phong cách nó hoàn toàn là khác. Tôi mong muốn mình có một vẻ ngoài khác lạ hơn, nổi bật hơn và đồng thời cũng có một cái sự hài hòa đối với chị Diệp vì chúng tôi sẽ cùng nhau đi chơi trong dịp lễ Noel này. Và ekip cố vấn hôm nay có sự xuất hiện của một cố vấn mới, chuyên gia tạo mẫu tóc Tuấn Anh. Xin chào, tôi là Phùng Tuấn Anh, rất vui khi được làm cố vấn tóc của chương trình Thời trang và cuộc sống. Khi cắt mỗi mái tóc thì tôi đều cảm thấy rằng là mỗi mái tóc là một tác phẩm mới, không tác phẩm nào giống tác phẩm nào và đều có những cái để tôi có thể thể hiện trong đấy. Tuấn Anh là nhà tạo mẫu tóc có tuổi đời khá trẻ nhưng đã có những nỗ lực nhất định để khẳng định vị trí của mình trong lòng các bạn trẻ yêu thời trang. Với anh, làm tóc không chỉ đơn thuần là làm nghề, đó là công việc nhưng bạn lại được thỏa sức để thể hiện sự sáng tạo theo cách riêng của mình. Ngoài ra, anh còn tham gia giảng dạy các lớp đào tạo về tạo mẫu tóc và thường xuyên giới thiệu những xu hướng và kỹ thuật làm tóc mới đến những ai quan tâm đến nghề tạo mẫu tóc. Hai cố vấn quen thuộc còn lại, nhà thiết kế Lê Hà và chuyên gia trang điểm Ngọc Đại. I wanna feel you when your emotions